Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Chương trình Vợ chồng son rất cảm ơn nhà tài trợ, đó là nhãn hàng bột giặt nhiệt A3 sạch tinh tươm. Khi mà tiếp xúc vô thì mới biết rằng là anh là một game thủ. Dạ, anh chơi game rất là ghê. Chị Vân biết không, dạo gần đây em thường xuyên nhận được tin nhắn, đó là những tin nhắn gọi là cảm ơn lời chúc của anh Thuận đã khiến cho cặp vợ chồng của em niềm vui trước đây được nhân đôi, đó chính là có thêm một thành viên mới được ra đời. Thậm chí là có một có một cặp vợ chồng ở tận Long Hải, thì phải, thì có nhắn cho em tin rằng là trước đây cô vợ đó tên là Nhi, thì cổ bị một cái bệnh ở trong cơ thể, đó là không thể sinh con được. Nhưng mà sau khi tham gia chương trình Vợ chồng son thì hôm nay em bé trai trong bụng của cô ấy đã được 8 tháng rồi. Đó, tin vui không quý vị? Và tự nhiên cái mình cảm thấy mình vui hơn, mình rất là hạnh phúc hơn nữa, thấy không? Thôi kể cho quý vị nghe một câu chuyện hạnh phúc để mào đầu câu chuyện. Còn bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ với cặp vợ chồng đầu tiên. Mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào họ. Chào hai em, mời hai em giới thiệu về mình. Dạ, em chào anh Quốc Thuận và chị Hồng Vân. Em tên là Hằng, em năm nay 24 tuổi, hiện đang là nhân viên kế toán. Dạ, em ở Biên Hòa. Hằng là chị Hằng, thấy không? Dạ. Một chút củi. Dạ em là Đại Thịnh, năm nay 25 tuổi. 25 tuổi, công việc của em là gì? Dạ em kinh doanh. Cũng ở Biên Hòa luôn? Dạ vâng. Kể cho anh nghe đi, lần đầu tiên các em gặp nhau như thế nào vậy? Lần đầu hai em gặp nhau là lúc đó cả hai đều còn đi học và đi làm thêm, thì gặp ở tại chỗ làm thêm. Dạ, lúc đó là có nguyên cả một đội luôn ạ. Em ở một team khác, còn anh ở một team khác. Dạ, xong rồi bên đội của anh nhờ em lên hỗ trợ. Buổi đó em lên thì hướng dẫn cho anh làm, thì anh rất là ngây ngơ, anh cứ làm theo em hướng dẫn mặc dù em đang lừa. Sau rồi em không nói chuyện với anh, em qua nói chuyện với người khác. Buổi tối hôm đó về thì anh bạn của anh xin Facebook của em, nhưng mà cuối cùng anh nghe lẻn, xong rồi anh kết bạn trước khi bạn anh kết bạn luôn. Xong rồi bắt đầu là anh thả trái tim rồi từ sáng rồi đến chiều đến tối. Dữ dội quá. Dạ, tìm lúc con nào trái mà thả quá thả. anh cứ ngày nào cũng liên tục chúc buổi sáng rồi chúc buổi trưa rồi chúc buổi chiều, đi học rồi dành uống nước thế này thế kia, làm Vậy chịu sao nổi? dạ, làm lay động quá. Xong rồi sau một thời gian khoảng 2 tháng mới quen với anh. Quen anh. Rồi, hai em là quen nhau bao lâu thì cưới? Vợ chồng em quen 4 năm, tới hiện tại bây giờ là 4 năm. Nhưng mà vợ chồng em sống thử với nhau trước 1 năm, xong rồi mới tiến đến hôn nhân ạ. Thì trong 1 năm đó, hai vợ chồng có hòa thuận rồi, có cái gì gọi là không hiểu nhau đúng không? Dạ có nhiều cái lắm. Lúc mà anh quen em á, anh bỏ hết tất cả mọi thứ, rồi anh chỉ học rồi đi làm rồi về thôi. Nhưng mà khi mà tiếp xúc vô thì mới biết rằng là anh là một game thủ. Dạ, anh chơi game rất là ghê, bạn bè đông, có rất nhiều tem hội của anh. Dạ. Mà đến khi mà em vô thì em mới biết. Chứ lúc mà yêu em thì theo tranh chữ thập, rồi nấu cơm cho em nè, rồi mọi thứ nói chung Là cái lúc rất sống dạ. thử đó hả? Dạ chưa, Không, lúc đó chưa, là đang lúc chưa. đó Rồi sau khi chung một mái nhà, trong cái thời gian mà thử đó là ổng đâu còn theo nữa đúng không? Dạ không. Là ổng chỉ có đi đánh lộn trên em. Dạ đúng rồi, ngồi chơi game suốt 24/24 luôn. Trời, nặng lắm rồi đó. Có khi nào mà không ăn rồi không muốn rồi không đi đâu, ở nhà thì chỉ chơi game không? Ăn uống thì có, nhưng mà ở nhà suốt để chơi game thì có. Em chơi game vậy em có để ý đến thái độ của vợ, cảm xúc của vợ trong thời điểm đó không? Lúc đó dạ em ngày nào cũng cằn nhằn. Trời ơi, sao ngồi chơi game hoài, ngày nào cũng nghe câu đó. Rồi có đỉnh điểm là đòi ngừng lại, chúng ta không sống thử nữa hay không? Dạ có ạ, nói chung là nhiều luôn á. Anh ít nói, với lại mỗi lần em cằn nhằn như vậy thì anh cũng bình thường, như không có chuyện gì xảy ra hết. Chỉ có khi nào mà em nói quá nhiều thì anh mới bắt đầu thôi đi, được rồi đó, là anh nạt lên thì em sợ tính khùng của anh rồi xảy ra chuyện gì đổ máu giữa hai người. Trời gì ghê vậy? Sao mà Thịnh mà sao em mê game dữ vậy? Em cũng không biết nói sao. Chơi bằng đam mê vậy đó hả? Có tốn Dạ tiền vâng. đi mua mấy cái đồ được không? Dạ Đó không. đúng không? Hồi xưa tôi mua quá trời luôn á. Là đó là trong thời gian sống thử là đã biết là anh mê game vậy rồi đó hả? Dạ dạ.
Rồi xong rồi cuối cùng thì Ảnh đã hồi hướng bằng cách nào? Hiện tại bây giờ thì anh vẫn chơi game, nhưng mà chơi game có giờ giấc hơn một xíu. Ủa nhưng mà ảnh vẫn còn mê game, vậy thì sao em lại chấp nhận em cưới? Dạ chắc là cái nợ. Vậy anh thật thà, anh thương em. Nói chung là từ cái khó khăn nhất khi mà vợ chồng không có gì để đi tới tận bây giờ. Em không sợ khổ sao? Dạ khổ thì có ạ, khổ ngay từ lúc mà quyết định là quen rồi, nên chắc có lẽ là cái khổ nó chai lì rồi, nên thành ra nó quen rồi ạ. Rồi nghĩa là 1 năm sau đó là cưới. Dạ. Sau khi cưới, ngoài cái mê game ra ông còn lòi tính xấu gì nữa không? Dạ lười. Đúng rồi, mê game thường lười. Lười lắm. Việc nhà ví dụ như buổi sáng em đi làm xong em nói là nhớ phơi đồ cho em nhé, xong đến chiều về nghe tiếng xe của em là anh ta mới nhảy xuống dưới để phơi đồ. ủa em trong một ngày á thì cái giờ nào là cái giờ mà em quan tâm vợ em? Dạ chắc là lúc ăn. Chỉ có lúc mà hai chồng ăn cơm á là thời điểm đó là em quan tâm thôi. Dạ tại sáng sớm thì vợ em đi làm tới chiều là 5 giờ mới về, rồi mới bắt đầu nấu cơm để ăn. Rồi xong rồi ăn cơm xong là vợ dọn dẹp còn chồng lại chơi game. Dạ thì có lúc là em phải dọn xong mới được chơi. Rồi chơi tới mấy giờ rồi để vợ ngủ luôn vậy đó hả? Dạ, ngày này qua tháng có. nọ, ngày nọ qua tháng kia hả? Có hôm thì em ngủ sớm, có hôm thì ngủ trễ. Ủa chơi game chứ không có chơi khác đâu. Dạ không chơi game á. Không, ý là đang nói ban đêm á, ban đêm có vợ về đó. Cái chơi với vợ ha. Chơi khác. Ví dụ như chơi đồ hàng với vợ. Vui lắm, tôi chơi đồ hàng với vợ tôi quậy gì? Dạ có chứ. Thường xuyên không? Không Dạ. được thường xuyên lắm. Đó, đúng, phải thẳng thắn như giờ. Đó, chúng ta là những người lớn đúng không? Dạ. Đó. Ví dụ như ngày hôm nay vợ đi làm về mệt thì nói thôi vợ ngủ đi. Còn hôm nào mà không mệt thì chắc phải khều anh chục cái anh mới tắt máy rồi. Anh kêu- Mới là chuyển sang chơi cái khác. Dạ đúng rồi. Nó Làm vui biếng hơn. thiệt ha, làm Dạ. biếng thiệt. Như vậy nhiều khi em bị stress không? Dạ có ạ, rất nói chung là bị nhiều lắm ạ. Rồi công việc áp lực nữa. Mà nói với anh thì anh cứ nói là sao ngày nào em cũng nói một chuyện như vậy hoài vậy. Có bữa stress nặng quá, cái hai vợ chồng cãi nhau, xong rồi em dắt xe em đi. Anh cũng mặc kệ để cho em đi luôn. Em đi qua nhà bạn mấy ngày vậy, cũng chẳng gọi chẳng hỏi gì hết. Em về nhà em phát hiện ra là bao nhiêu quà anh tặng anh đã giục đằng sau nhà hết rồi. Thế là em cũng điên đó, thế là em lấy một cái món quà mà em đập luôn. Xong rồi em xách xe em đi tiếp, thì đi tới giữa cầu tự dưng gặp ảnh, xong rồi tự dưng lòng sao xuyến quá, cái gọi điện thoại cho ảnh. Thế xong rồi về thì anh nói xong đi luôn đi chứ giờ còn về làm gì. Trời đất ơi. Lúc đó thì em kêu thôi vậy thì đứng dậy em đi. Anh kêu nếu mà đi vậy thì anh bán hết tất cả những gì mà vợ chồng đã tự làm ra được. Cái sao em giỏi thì bán đi. Xong rồi cái anh núm tay lại anh nói là thôi lỡ rồi thôi để anh bán vợ anh luôn. Cái anh hôn cả 100 ngái luôn hết. Cái sao anh chẳng xin lỗi gì hết á. Dữ dội mà. Bởi chứ trước em giật hụi con cha này nè. Em nghĩ vậy. Nhưng mà sao kỳ vậy? Cái hôm mà vợ bỏ đi mấy ngày là em vẫn ở nhà chơi game luôn chứ không có đi tìm vợ luôn? Đâu có biết ở đâu để tìm đâu chị. Ủa điện thoại không được hả? Dạ gọi không nghe máy. Rồi em có biết nhà của những người bạn của vợ không? Dạ lúc đó thì em không biết nhà của cái chị đó. Nhưng mà có đi tìm ở mấy chỗ khác không hay là kệ nghĩ suy nghĩ thôi buồn quá chơi game tiếp? Dạ không, lúc đó em cũng lấy xe đi ở ngoài đường chứ không có ở nhà. Vậy hả? Có rối không, có lo không? Dạ lúc đó thì thấy bế tắc. Bế tắc. Để tắt hơn ngồi chơi game tiếp kệ nó từ từ. Thế nào nó cũng ra được rồi. Rồi bây giờ là cái tỷ lệ chơi game còn lại bao nhiêu % so với hồi lúc mà sống thử? Dạ chắc khoảng 60% à. Bây giờ 60% như vậy là vẫn quá nhiều. Có bao giờ mà em cảm thấy em hối hận không? Dạ nhiều ạ. Nhiều khi ví dụ như về xong rồi nhà cửa thì chưa dọn dẹp gì hết, rồi anh thì ngồi chơi game, xong rồi lên nói anh thì hai người cãi nhau qua cãi nhau lại, xong rồi em dọn dẹp em nấu cơm cho anh ăn rồi thôi, rồi lên là nằm ngủ rồi lại thấy tủi thân. Tụi em đã có em bé chưa? Dạ chưa ạ. Chưa. Em muốn có con không? Dạ có chứ ạ. Có nhiều lần ảnh thờ ơ đến nỗi mà ảnh quên luôn những cái ngày quan trọng để chúng ta có thể sản sinh ra một nhân khẩu trong nhà. Dạ không ạ, tại vì em làm kế toán trong bệnh viện nên thành ra khi ví dụ như mà em biết được những ngày đó thì em hay khều anh, em nói là hôm nay là ngày rụng trứng đó, nhớ đó nha. Đó cái xong rồi một tuần ấy em khều mấy lần cái anh hỏi chứ ủa anh nhớ là hồi xưa anh học sinh học 1 tháng rụng trứng có 1 lần à, mà sao em rụng trứng gì đâu mà tuần nào cũng thấy rụng mấy lần vậy. Sau rồi mất niềm tin. Rồi em anh nghe mọi người cười mà anh đau gì nữa. Em mất niềm tin hay là chồng mất niềm tin? chồng em kêu là gì mà rụng trứng nhiều vậy.
Nhưng mà bạn này thích có con không? Dạ em vừa thích mà cũng vừa không. Tại Kỳ vì vậy? hiện tại bây giờ mà có thì sợ là không chăm lo được đầy đủ cho con. Biết sao không? Tại vì á, nhiều khi vậy nè, cái đầu óc của Thịnh á, ngay cái thời điểm đó nó chưa được thoải mái á. Vì sao biết không? Nhiều khi á, cái ván game nó chưa xong á. Cái gọi là cái xác ở đây mà cái hồn để ở cái máy game á. Rồi cái nó không có trọn vẹn được, thành ra là nó không có đạt được cái điều như mình Lúc mong đang muốn. chơi đồ hàng mà tự nhiên cái đầu nghĩ tới cái chuyện công thành không sao được, đúng không? Vì vậy phải nhờ tới chương trình để biết đâu đi tham gia chương trình xong về có. Vì tháng này em lỡ canh rồi. Thì đó, cho nên chị nghĩ là nếu mà thực sự bây giờ chỉ có vợ thích có con mà chồng chưa muốn có thì hai cái đó nó chưa có cộng hưởng được thì cũng khó. Khó. Thành ra bây giờ Thịnh phải xác định tư tưởng là Thịnh có muốn có hay không, vợ Dạ. muốn có, đúng không? Dạ. Thôi bây Đó. giờ cái sân khấu này là chỉ cái sân khấu là nói một thôi chứ không có hai lời. Bây giờ có thích em bé không? Dạ có. Có. Đúng chưa? Bây giờ đầu tiên á, là phải thực sự là em bớt game lại. Dạ. Thực ra bỏ hẳn thì cũng không bỏ được đâu, nhưng mà vấn đề là 60% trong cái Bớt nữa không? cái đó là Dạ. chị thấy là vẫn còn quá nhiều. Em đang giảm từ từ rồi. Thôi bây giờ giảm được nhiêu đó đi, nói thẳng luôn câu đi. Đó. Chắc là 20% nữa. Bây giờ là 60 rồi, 20 còn 40 đó. Dạ khi có con rồi chắc giảm 30 nữa. Bây giờ chị thấy vậy nè, tạm thời chấp nhận con số 40 đi. Thì bây giờ em hứa với vợ em đi. Có hàng vạn cặp mắt đang nhìn bạn kìa, đứng lên hướng cái đi. Anh hứa với vợ là sẽ giảm còn 40% và càng ngày càng giảm nữa. Dạ, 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 dạ. Dạ. Anh không cần vợ canh nữa, anh tự anh canh. Dạ, dạ, anh cố gắng cày cuốc để có em bé. Đó, rồi. Để ý thấy là có một cái bạn rất là lạ, hơi ú ú nè, tóc thì xoăn. Không biết làm sao mà thấy ghét lắm, hình ảnh hơi ù lì lắm. Rồi bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ một cặp vợ chồng tiếp theo. Mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào họ. Xin chào hai bạn. Em xin chào chị Hồng Vân, anh Quốc Thuận và xin kính chào quý vị khán giả. Anh xin tự giới thiệu, em tên là Phan Hữu Nghị, hiện em đang công tác tại Thư viện Trường Đại học An Giang. Thì năm nay em 28 tuổi, quê em ở An Giang. An Giang mà em ở đâu? Ở huyện Chợ Mới. Dạ mới hả? Dạ. Anh núi Sập nè. Dạ. Xin chào Dạ. người bạn đồng hương của mình nha. Dạ, dạ. Rồi, còn em? Dạ em tên là Nguyễn Quốc Bảo Châu ạ. Em năm nay cũng 28 tuổi, em cũng đến từ An Giang ạ. An Giang. Bảo Châu cũng là đồng hương của Hữu Nghị đúng không? Dạ đúng ạ. Cũng là ở chợ mới luôn hay Dạ sao? cũng ở Chợ Mới luôn ạ. Ồ, vậy hả? Rồi hai em gặp nhau ở chợ cũ hả? Trời, lần đầu tiên tôi thấy ghế bởi vì cái sự duyên dáng của chị một. Ơi, giỡn vậy để cho tụi em bớt căng Bớt thẳng, căng thẳng, phải không? phải không? À. Cứ vui vẻ bình thường đi. Giống như là chị em trong nhà tâm sự vậy đó, không có gì căng thẳng hết nha. Chị Dân chị cũng đồng hương á. Chị ở Bắc Ninh. Nghe nè, ở chợ mới gặp nhau như thế nào và yêu nhau ra sao? Hai vợ chồng em thì gặp nhau cách đây khoảng 13 năm. Trời ơi, Dạ. 13 năm. Dạ. 13 năm là Thì, em năm nay 28, 13 năm là mới 15 tuổi hả? Dạ lúc đó hai chồng em là mới bước đầu vô năm học lớp 10 ạ. Dạ thì Thanh Mai Trúc Mã nè. Dạ thì vào năm học lớp 10 đó thì ngày học lớp đầu tiên đó em vô lớp thì dòm xung quanh thì để ý thấy là có một cái bạn rất là lạ, hơi ú ú nè, tóc thì xoăn, rồi da thì ngăm mà đeo cái kính cận nữa. Rất là ấn tượng, để ý mà rồi nhưng mà bữa sau á vô lớp thì không thấy bạn nữa. Sau đó thì em qua học một lớp khác thì Thì chung lạ với vậy một trời, coi bạn như gặp có một bữa xong biến Gặp mất bữa. liền. Trên cái Rồi, thị trường vậy đó. rồi qua học chung với một bạn của vợ em đó. Vô cái họp lớp bữa đầu tiên á, thì em cũng không để ý ai nhiều đâu. Thì vô một chút rồi đi về à. Rồi qua hôm sau thì em bị bệnh phải nhập viện phẫu thuật đó chị. Rồi nên cũng không có biết có mặt của ông xã trong lớp đâu. Rồi có mấy bạn thân của em á
nó qua thăm, nó nói ôi ơi, mày mau vô đi học đi, rồi tao chỉ mày có mấy cái thằng ở bên trường khác nó qua, không biết sao mà thấy ghét lắm. Nói chung là em có cô bạn thân đó đó là đứa nào ghét người nào là sẽ ghét theo vậy đó. Nói Rồi chung cái cũng lần không đầu biết tiên luôn. mà gặp nhau trực diện đó Giáp thì biết sao? hai bạn thấy mình giống nhau ở điểm nào không? Em cũng không biết nữa, mà ai cũng nói giống hết trơn. Nhưng mà cũng không có quen biết nhiều nữa. Rồi qua 1 năm học nữa thì em mới vô tình chuyển vào học lớp nhỏ bạn thân, là mới học chung lớp với với anh này. ông xã em luôn. Thì đó Rồi chị lúc- muốn hỏi cái dạ. thời điểm mà em bắt đầu Gặp ông này gặp đó. anh này á Là có thì ông sao? là ghét thiệt. Ghét Là thiệt ghét luôn. Dạ ghét thiệt. À. Ai đâu mà bầu ổng làm lớp trưởng. Lớp trưởng mà chị nhìn ảnh ơi ù lì lắm. Cứ hiền nữa, đúng là hiền thiệt, nhưng mà lớp trưởng gì không có xông xáo gì trơn á. Nói chung là tụi em ghét lắm. 1 năm là ghét qua lời đồn, tới chừng Dạ, gặp đúng là rồi. ghét thiệt. Rồi còn bạn này sao? Cũng không có thích đâu. Nói chung là em thì làm lớp trưởng, mà cái nhóm của vợ em á ngồi ở trên thì nói chuyện hoài, thì em la cái bắt đầu nguyên cái nhóm ấy súng lại cự em. À. Rồi đến khi nào mới có cảm tình với nhau? Khi mà học 12 xong đó anh, khoảng 1 năm sau thì hợp lớp lại. Lúc đó thì thấy vợ có một số thay đổi, cũng như thì có tình cảm Có đẹp hơn không? chút ít à. Ít à? Dạ. Nhưng mà cái lúc đó Bảo Châu còn ghét ổng không? Bớt rồi, nó cũng như mình lớn là cái tính mình không có còn vậy nữa, nên mình cũng thấy cũng được này kia. Rồi Chứ em không làm cái đến gì nỗi để mà nữa. em chiếm được cái tình cảm của cô này? Lúc đó thì có cảm tình, cái bắt đầu em nhắn tin liên tục ngày nào cũng nhắn tin. Rồi. Thì bữa đó thì em nhắn tin là nghĩ thích Châu gì đó, vợ em thì trả lời thì cũng đồng ý. Tức là một ngày nào đó chợt nhận ra là mình thích nhau hả? Phát sinh từ ảnh thôi, chứ thật sự em lúc đầu em không thích ảnh đâu. À. Nhận lời quen ảnh là tại vì lúc đó cũng không quen ai. Thì quen cho có vui vậy thôi, em nói thiệt luôn. Rồi bây giờ ai cũng hỏi ủa sao mày Hương nghĩ vậy Châu, cái nói thì quen chơi gì đó. Thật sự là bây giờ mà hỏi em ra khi nào mà thích ảnh, quen thương ảnh, em cũng không biết từ khi nào nữa. Trời, đau lòng quá. Bây giờ thì thương chưa? Bây giờ thì thương nhiều. Bị dài. Coi như cái thời điểm mà chính thức yêu nhau đến khi mà lấy nhau là bao nhiêu năm? Dạ 4 năm ạ. Ồ chị cũng ấy quá ha, gặp nhau 13 năm trước. 3 năm. Mà có nghĩa là gần 9 năm trời ha. Dạ. Rồi bắt đầu mới cảm thấy là mình yêu nhau. Trong 4 năm giờ mới cưới, đúng không? Dạ. Rồi bây giờ chuyển qua cái giai đoạn là cưới nhau đi. Dạ. Rồi chắc hiểu nhau hết rồi, đâu có gì dở mộng về nhau phải không? Cũng có một số cái vấn đề nhỏ nhỏ thôi. Ví dụ. Hồi lúc quen nhau yêu xa mà mình không có thời gian để gần gũi nhiều á, mình không có phát hiện ra. Bây giờ về sống chung á thì mình mới biết là ảnh chậm chạp lắm. Với lại ảnh dai như đĩa. Dai như đĩa hả? Ví dụ. Dạ, giống như tuần 7 ngày đi, em giận ảnh đâu cỡ 6 ngày được. Tại vì ảnh ưa chọc em giận lắm. Mỗi lần em giận á thì xích em ra đi, không có xích đâu. Sáp lại không mà em bực bội vô cùng. Mà ảnh cứ dai như đĩa, ảnh theo ảnh sáp nhụ sáp hoài á. Mình không thể nào mà không cười lên được, không thể nào mà giận được hoài. Tại vì em biết yếu điểm, tại vì em làm vậy. Nhụi lên. Nhụi là làm sao? Làm gì nè, nó nhụi. Đâu ta mượn bên đây chứ ai mượn. Đâu mũi coi. Nhụi kiểu đó mà sao mà chịu nổi? Cái kiểu này dễ thương nè, không có để cho vợ giận lâu á. Nhụi kiểu đó có giận một tuần lễ cũng không xi nhê gì hết, đúng không? Ngày nào cũng giận. Ồ vậy là cái đó không phải tính xấu đó, tính dễ thương. Chắc cái chiêu cái gì á. Rồi bạn em mấy đứa trong nhóm của em cũng sử dụng cái chiêu đó luôn. Vậy đó. Dạ. Rồi để tối nay tôi về tôi sử dụng cái chiêu này với vợ tôi coi coi bà. Vậy là coi như cái đó là coi như mình cho là tính tốt, tính dễ thương đi. Giờ chỉ có chậm chạp thôi phải không? Dạ, với lại anh Quốc Hận nè, anh đi làm về thấy vợ anh nấu cơm để sẵn trên bàn, ngồi đợi anh, về anh làm sao? Trời ơi, không bao giờ tôi thấy cảnh đó đâu. Gì hả? Tại bà chờ tôi ăn chút về quánh rồi. Dạ. Còn em ngồi em đợi, em nấu cơm em đợi ha. Về thì gặp vợ bày cơm ra ăn thì thay đồ xong xuống ăn. Thay đồ xong tự nhiên đi lấy chổi quét nhà. Trong khi đó mình ngồi mình bày đồ ăn ra, mình chờ đợi ăn cơm tự nhiên lấy chổi đi quét nhà. Ủa, cái này có duyên chứ. Ông quét nhà xong ông có giặt đồ không? Dạ không, giặt đồ là sáng trước khi đi làm là anh giặt rồi ạ. Rồi còn tội gì nữa không? Kể luôn đi. Nói chung mấy cái đó là lặt vặt thôi, còn em nghĩ lớn nhất mà em cần anh thay đổi là bớt chiều em lại một chút. Em thấy ảnh chiều em quá trời luôn, rồi bởi vì nhiều khi em không biết em đúng hay em sai nữa, mà cái gì anh cũng chịu hết trơn. Rồi em không biết cảm giác thật của ảnh làm sao luôn. Đó rồi vậy cho ổng giải thích luôn đi. Sao vậy? Em thì nói chung là người rất là tình cảm. Em nói chung gia đình là em không có muốn ai mà buồn chứ á.
mà thấy vợ mà buồn thì không có thích. Vợ em mà làm gì sai hay gì thì chỉ nói này nói kia một chút rồi giải thích cho nghe, dù là sai nhưng vẫn nhận em là Em vợ vẫn em nhận sai, là vẫn em nhận sai. là em sai, dạ em đúng, để cho nó im đẹp, Hòa khí vui dạ, vẻ. dạ. Ừ. Giống tôi hết sức luôn. Vậy em kể đi, vậy vợ em có những tính xấu gì? Dạ vợ em thì có cái tính là hơi nóng nảy với làm hơi thiếu tự tin về bản thân á. Rồi những cái chuyện rất là nhỏ rồi suy nghĩ rất là sâu xa, rồi cái buồn em đi làm về mà em gặp buồn là em biết có chuyện rồi đó. Cái bắt đầu em hỏi mà bả thì không chịu nói. Cái bắt đầu em lo em hỏi hoài vậy đó, cái chọc cho bả cười. Thì nói chung sử dụng nhiều chiêu lắm. Cũng dụ gì đó. Dạ, dạ. Làm cho vợ em vui lên thì thôi vậy đó. Rồi bây giờ em mong muốn Hữu Nghị thay đổi điều chi? Dạ em muốn ảnh là nhanh nhẹn chút xíu, nên biểu lộ cái cảm xúc thật của ảnh cho em biết, chứ đừng có lúc nào mà cũng nhận lỗi về mình hết á. Hiểu rồi. Em nói là cái chuyện nhanh nhẹn, tôi có tưởng tượng đến cảnh mà ảnh về ảnh lấy cái chổi ảnh quét á. Giống như con lười á. Quét lâu thiệt lâu quét. Lâu thiệt lâu. Có coi cái phim Zootopia nó có con lười không? Dạ. Làm chậm thiệt chậm. Suy nghĩ bực á. Rồi tới Nghị, Dạ. Nghị muốn Bảo Châu Dạ thay đổi thì gì? em mong muốn là vợ là bớt nóng tính lại, với là suy nghĩ thì nó đơn giản lại thôi, với tự tin về bản thân hơn. Chị thấy vợ chồng tụi em rất là dễ thương luôn á. Mà em gặp một cái người chồng quá ư là tuyệt vời. Theo chị, thời buổi này mà kiếm được một ông chồng mà lúc nào cũng muốn hòa khí gia đình nó vui vẻ bằng cách là tự nhận hết về mình như vậy, đúng không? Thực ra là chồng em rất sâu sắc chứ không phải là không biết đâu. Nhưng mà chồng em muốn hóa giải tất cả những điều đó bằng cái mà gọi là mình tự chuốc vô bản thân mình tất cả những cái phiền muộn đó. Cho nên là thực ra em cũng đâu cần phải khó khăn gì khi mà hiểu được cảm xúc của chồng đâu. Bữa nay á, nghe xong rồi là hiểu rồi đúng không? Tất cả mọi thứ là chỉ muốn hòa khí gia đình vui vẻ thôi, và muốn em tự tin vào bản thân em. Là tại vì vốn dĩ em đã không tự tin rồi, bây giờ em nói điều gì ra chồng em phản biện lại là rồi đó, em lại càng không tự tin nữa. Đó là cái ý tốt của chồng mà em chưa hiểu được. Sau đây thì chị nghĩ là em nên tìm hiểu thêm về cái sâu thẳm của chồng. Nhưng ngược lại theo chị thì em phải cá tính lên một chút. Em hiểu với chị không? Giống như là đàn ông mà mình phải hơi cá tính một chút. Đâu có cần thiết em phải giữ hòa khí bằng cách tự nhận hết cho mình. Như vậy vợ em sẽ không biết vợ em sai cái gì đúng cái gì. Mà vợ em muốn em cho cổ biết điều đó, là cái này em sai nè, cái này em chưa đúng Dạ nè. thì thời gian sau này á, thì vợ có nói thì em cũng cá tính lên chút định. Dạ. Đó, thì đó cho nên giờ phân tích đi, nếu vợ sai là nói vợ sai, chứ đừng có nhận cái sai đó về mình nữa. Ok. Dạ. Đúng Dạ, không? Hồi nãy em nói là lấy nhau bao lâu? Dạ 5 năm. 5 năm. Hôm nay anh sẽ cho cái cỗ máy thời gian nó quay thấy là hôm nay là cái ngày kỷ niệm ngày cưới 5 năm của tụi em đi. Dạ. Thế thì vợ chồng có những điều lãng mạn gì dành cho nhau không? Dạ thì em cũng có bí mật làm một phần quà để tặng cho ông xã ạ. Dạ đây là cái khung hình do em tự tay làm ạ. Tôi thấy trên đây nó có chữ là My Family. Dạ, dạ Có em điều muốn gì nói đáp với lại đi? ông xã em á là hạnh phúc này là của cả gia đình. Em sẽ không thể nào để cho anh cố gắng một mình đâu. Rồi Chúng thì, ta sẽ cùng cố gắng. thì hôm nay anh rất là bất ngờ, thì anh rất cảm ơn vợ. Thì anh đáp lại tình cảm của vợ là bằng một nụ hôn nè. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên, trị giá 2 triệu đồng. Món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa Viên Nang Biflex, giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, giúp tái tạo tế bào da, làm sáng da và mịn màng, trị giá 2 triệu 300 ngàn đồng. Món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm viên uống sáng da mờ thâm nám Sakura Placenta của dược phẩm Sakura, trị giá 2 triệu 280 ngàn đồng. Và một món quà rất đặc biệt đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch ở tại sân khấu của người đẹp Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn đâu lưng lại, nghe kỹ câu hỏi nha. Vợ của bạn ghét nhất điều gì? Vợ của bạn ghét nhất điều gì? Vợ của Đại Thịnh ghét nhất anh ấy là điều gì? Quay qua chơi game của chồng. Rồi chất hết nè, quay qua mở ra Chồng không phụ việc nha. Hữu Nghị bị Bảo Châu ghét điều gì? En chiều vợ nói dối. Trời ơi,
Rồi tôi đề nghị hai ông chồng bước lên một bước coi. Quánh tù xì đi nào. 1, 2, quánh tù xì. Rồi, mời vợ chồng Đại Thịnh chọn đi màu gì? Màu vàng. Màu vàng. Rồi, bên này Biết ngay là màu đỏ. màu đỏ. Biết ngay là màu đỏ luôn. Rồi tôi màu gì? Em màu hồng đi. Tôi màu hồng đi cho nó đàn ông. Đó, rồi. Vô đi cưng. Ai mà nay nó sáng lên đi. Thuận và chị Vân mở trước nha. Hai cặp vợ chồng để tay lên đi. 2, 3, 1. 2, 3. Wow. Rồi chuẩn bị đếm. 1, 2, 3. Cướp cho này. Rồi xong. Và như vậy khán giả của chúng ta tuần này sẽ có cơ hội nhận được 2 phần quà của chương trình Vợ Chồng Son. Xin mời chị Hồng Vân đọc câu hỏi. Câu hỏi như sau. Người vợ ở cặp đôi thứ nhất mong muốn chồng giảm bớt điều gì? A. Bớt chậm chạp. B. Bớt chơi game. C. Bớt ham chơi. Và có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Quý vị hãy nhanh tay gửi câu trả lời về cho chương trình, biết chừng bạn là người may mắn nhận được các phần quà của chương trình Vợ Chồng Son tuần này. Đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa Viên Nang Bifix trị giá 2.300.000 đồng. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm viên uống sáng da của Sakura Placenta trị giá 2.280.000 đồng. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ Chồng Son được sự tài trợ của nhãn hàng bột giặt nhiệt A3 sạch tinh tươm. Chúng tôi xin cảm ơn A3. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son.